Vì sao máy bay có thể bay được? Một chiếc máy bay nặng hàng trăm tấn, bay được nhờ đâu? Chính là nhờ lực nâng, lift. Khi cánh máy bay chuyển động nhanh qua không khí phía trên và dưới cánh chênh lệch áp suất tạo lực đẩy lên. Không khí phía trên cánh bay nhanh hơn tạo áp suất thấp, trong khi phía dưới chậm hơn tạo áp suất cao. Chênh lệch này đẩy máy bay bay lên, giống như có bàn tay vô hình nâng nó vậy. Chỉ cần đủ 4 lực này, máy bay sẽ bay vút lên trời. Nhưng nếu thiếu một lực thì sao nhỉ? Nhớ bấm đăng ký kênh 10 vạn câu hỏi vì sao để khám phá tiếp nhé!